chào mừng mọi người đã quay trở lại với Gái Bản Choju. Trung Quốc là nơi mà các tín đồ ăn uống không thể nào bỏ qua với nền ẩm thực đa dạng và phong phú. Hôm nay, Gái Bản sẽ chia sẻ cho mọi người biết về một món ăn độc lạ chỉ có ở Trung Quốc, trứng. Món trứng luộc nước tiểu Đồng Nam này được xem như nét văn hóa đặc trưng của người Trung Quốc và bày bán rộng rãi trên các con đường ở thành phố Đông Dương. Năm 2014, những đầu bếp truyền thống Trung Hoa còn có dự định giới thiệu món ăn này cho toàn thế giới trong dịp lễ Phục sinh. Với sự tự tin nhất định, những đầu bếp đến từ tỉnh Chiết Giang cho rằng những quả trứng này có tiêu chuẩn cao đặc biệt, dù chế biến bằng phương pháp khiến nhiều người ngoại quốc e ngại, nhưng hương vị cùng tác dụng của chúng là tuyệt vời. Du khách đến với thành phố Đông Dương thường không thể bỏ qua món trứng luộc nước tiểu trứ danh nơi đây. Đặc sản này đã xuất hiện từ hàng nghìn năm trước với hương vị và tác dụng chữa nhiều căn bệnh. Tương tự món trứng luộc nước trà nhưng có thêm một nguyên liệu đặc biệt là được ngâm, luộc và hầm trong nước tiểu của bé trai và được ăn như một cái thú tao nhã của người Trung Quốc. Nên món trứng luộc nước tiểu này còn được gọi về cái món trứng luộc nước tiểu có công thức khá đơn giản, chỉ gồm trứng, thời gian và nước tiểu đồng tử. Nước tiểu luộc trứng thường được lấy từ các trường tiểu học. Những bé trai sẽ tiểu vào xô và sẽ được thu thập hàng ngày để đảm bảo chất lượng tốt nhất. Chỉ có nước tiểu bé trai được sử dụng. Đặc biệt tốt hơn cả là của những bé trai dưới 10 tuổi. Không có lời giải cho thắc mắc tại sao phải là nước tiểu của bé trai. Chỉ biết rằng phương pháp nấu ăn có phần kỳ dị này đã có từ nhiều thế kỷ ở nơi đây. Đặc biệt người ta sẽ sử dụng toàn bộ số nước tiểu trong ngày thay vì giữ lại để dùng dần nhằm đảm bảo chất lượng của món trứng luộc. Công thức làm món trứng luộc này được truyền lại qua nhiều đời. Những quả trứng luộc trong nước tiểu bé trai có tiêu chuẩn cực kỳ cao. Trước tiên, trứng được đem ra ngâm trong nước tiểu rồi luộc chín. Một khi trứng đã săn lại, người ta đập. Sau khi chín, trứng Đồng Nam thường sẽ có lòng trắng màu vàng nhạt và lòng đỏ màu xanh, mặn mặn, chua chua và tất nhiên là không thể thiếu mùi khai đặc trưng của nước tiểu. Tuy nhiên, món ăn này được đánh giá là không quá khó ăn. Gần đây, người xưa không coi nước tiểu là chất cặn bã của cơ thể thải ra mà coi đây là một vị thuốc quý. Chính vì vậy, người ta gọi thứ nước này là luân hồi tửu, hoàn nguyên thang. Những nghiên cứu hiện đại ngày nay cho thấy nước tiểu có nhiều chất có lợi cho sức khỏe. Tuy nhiên, không phải ai cũng thích món này, dù cho là di sản văn hóa phi vật thể hay là một loại thuốc đông y có nhiều tác dụng chữa bệnh, tăng cường sức khỏe đi chăng nữa. Không phải ai cũng đủ can đảm để thử món ăn lạ lùng và có vẻ mất vệ sinh này. Và cũng đã có rất nhiều hoài nghi và tranh luận đưa ra nhiều cảnh báo cho món ăn này về vấn đề mất vệ sinh, không chỉ trong lối ăn uống mà còn làm không khí tại những con đường bán trứng luộc nước tiểu đồng tử trở nên bốc mùi. Các chuyên gia y tế đã cảnh báo vấn đề vệ sinh xung quanh việc sử dụng nước tiểu để luộc trứng. Chính những người dân cũng chia thành hai luồng ý kiến, một bên cho rằng món ăn này tốt cho sức khỏe và ngăn chặn các bệnh cảm cúm, phía còn lại không tin vào điều đó và cảm thấy e ngại khi ăn. Ngoài ra, các đầu bếp cũng không thể lý giải vì sao món trứng lại có vị chua rất đặc trưng. Chắc chắn việc thưởng thức món trứng này sẽ là một thử thách không nhỏ đối với các thực khách phương xa. Tuy nhiên, nếu đủ can đảm để ăn thử thì món ăn này vô cùng dễ tìm khi đến Đông Dương. Mỗi quả trứng gà luộc có giá 1,5 nhân dân tệ, khoảng 4.800 đồng, gấp đôi so với quả trứng luộc khác, tuy nhiên cũng không phải quá đắt với khách du lịch. Ngoài ra, nếu có người quen sống tại thành phố này thì khả năng cao bạn cũng sẽ được chủ nhà tiếp đãi món trứng đặc trưng, bởi người dân nơi đây thường hay luộc trứng ăn như một món quà vặt hàng ngày.
Món ăn này mang hai chữ tinh hoa trong ngành ẩm thực và yếu tố thời gian vốn không thể tách rời. Nói gì thì nói, trứng luộc nước tiểu đã tồn tại cả thế kỷ và trở thành một nét văn hóa đặc trưng không thể chối cãi trong ẩm thực vùng Đông Dương nói riêng và Trung Quốc nói chung. Không chỉ Trung Quốc mà còn có rất nhiều nước trên thế giới có những món ăn thoạt nghe thôi đã thấy kỳ lạ. Gái bản và mọi người sẽ cùng nhau khám phá trong những video tiếp theo nhé. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại!